Chị âm nâu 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 nâu, chị bay đi đâu đi đâu? Bác gà trong mây bay, ông mặt trời mới dậy, mà trên những cánh hoa em đã thấy chị bay. Bay ngoan của chị ơi, hôm nay trời nắng tươi, chị bay đi tìm nhụy làm mật ong nuôi đời. Chị vâng theo bố mẹ, chăm làm không nên lười. Trời xanh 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 xanh, chị ong bay nhanh bay nhanh, hoa nở những cánh thắm, đi tìm mật chiêu nặng. Chị ong muốn mình qua nghiêng đôi cánh chào hoa. Bé ngoan của chị ơi, hôm nay trời nắng tươi, chị bay đi tìm nhụy làm mật ong nuôi đời. Chị vâng theo bố mẹ, chăm làm không nên lười. Nhăm nhăm nhăm, cha làm con ngựa để cho con lên cưỡi trên lưng. Nhăm nhăm nhăm, cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhăm nhăm nhăm, ngựa cha mệt quá, con không biết con nói ngựa phi. Nhăm nhăm nhăm, ngựa phi thật khùng, hai cha con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui, con cười rộn rã, ngựa cha ngã bốn vó lăn quay. Con chạy ngay chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu có cỏ bồ đề. Mẹ bảo con đừng đi tìm cỏ, mà con hãy thỏ thẻ bên tai. Con thương cha, con ngoan thật nhiều, ngựa cha lại cắm con nhăm nhăm. Nhăm nhăm nhăm, cha làm con ngựa để cho con sung sướng con ơi. Nhăm nhăm nhăm, cha làm con ngựa để cho con nương tựa suốt đời. Meo meo meo, rửa mặt như mèo, sâu sâu lắm chẳng được mẹ yêu. Khăn mặt đâu mà ngồi liếm láp, đau mắt rồi lại khóc meo meo. Quả gì mà chua chua thế, xin thưa rằng quả khế. Ăn vào thì chắc là chua, vâng vâng, chua thì để nấu canh chua. Quả gì mà da cứng cứng, xin thưa rằng quả trứng. Ăn vào thì nó làm sao, không sao, ăn vào người sẽ thêm cao. Quả gì mặc bao nhiêu áo, xin thưa rằng quả pháo. Ăn vào thì chắc là dai, không dai, nhưng mà nổ điếc hai tai. Quả gì mà lăn lông lốc, xin thưa rằng quả băng. Sao mà quả băng lại lăn, do chân, bao người cũng đã trên sân. Quả gì mà gai chi chít, xin thưa rằng quả mít. Ăn vào thì chắc là đau, không đau, thơm lừng tận mấy hôm sau. Quả gì mà to to nhất, xin thưa rằng quả đất. To bằng quả mít mật không,